exchange them At that point. at that point. So we'll so we'll ex- so we'll exchange them. She will she will exchange them. So we'll exchange them So will exchange them. at that point. Lúc đó thì chúng tôi sẽ trao đổi cái business card. Before I offer them. Before I Before I offer them. before I offer them Mine. mine. N đúng rồi, mình phải đọc mà nó có N ha. Before I offer them, okay. I usually wait until the person. I usually wait until the person Until em để lên là until, nhấn vần đôi vần cuối á, em có đăng mình có thể lên dấu sắc. Ok. Until until the person I'm meeting the person I'm meeting offer me a business card. offer me a business card. Business needs em xuống dấu quyền rồi thì xuống dấu nặng quyền rồi thì chữ card nữa xuống thấp nữa. Thấp nó cũng thấp hơn tí xíu so với chữ needs đó. Business card thay vì business card thì nó khó đọc, mình đọc business card thì nó dễ hơn. Business card. Business card. Card em xuống dấu quyền là card. Business card. Business card. Car chữ kha À, business card. business card. Kha ad hoặc là at là À, em đọc chữ thôi. Trong ồ ạt đó, đúng rồi. Card. Tờ ad á. Card. Business card. Khi em có R vô thì nó là business card. business card. Đúng rồi, business card. Đi xuống. Before I offer them mine. Before I offer the mine. So we'll exchange them at that point. So will explain them at that point. Point đọc ngang cũng được, đọc xuống dấu quyền cũng được. Rồi câu này chúng ta sẽ đọc là I usually wait until the person I'm meeting offer me a business card before I offer them mine, so we'll exchange them at that point. Nói cái ngữ điệu tiếng Anh nó rất là đa dạng, nhưng mà nó có cái xu hướng là khi cái chỗ nào em dừng lại á thì nó sẽ thay đổi cái dấu đi, sẽ làm cho cái từ đó nó ok hơn. I usually wait until the person I'm meeting. Rồi đọc tới đây thôi ha. I usually wait until the person I'm meeting. Rồi one more time lần nữa nha. Cách nào cũng được. I usually wait until the person I'm meeting. Usually wait until the persons I'm meeting. Rồi cái phần sau ok, còn cái từ wait nó chưa ok. I'm usually wait until the person I'm meeting. I usually wait until the persons I'm meeting offer me. Thay vì offer me thì mình thấy là offer me offer me a business card. a business card. Lâu lâu em có chỗ đi lên rồi những cái phần phía sau có xu hướng là đi xuống. Chữ off mình lên được đúng không? Thì cái từ business card mình đi xuống. Offer me a business card before nó có cái xu hướng là một là before đọc qua luôn, before I offer them mine. I offer them mine. Rồi cái thứ hai là before for. Before Đó, người ta có thể sử dụng cái cách đó nữa. Before I offer them mine. Before I offer them mine. So we will exchange them at that point. So we explain them at that point.
Rồi khi em đọc á, ngữ điệu á, thì mình sẽ linh hoạt ha. Cái chỗ nào dừng thì chỗ đó chúng ta có thể lên dấu hỏi. Cuối câu thì chúng ta xuống giọng. Đối với liệt kê thì em có thể lên giọng ở là A, B, C, D. Rồi, rồi cái chỗ nào mà là động từ thường người ta nhấn lên cái thanh cao là dấu sắc. Rồi chỗ nào em muốn nhấn mạnh thì em có thể kéo dài từ đó ra, nhẹ ra, ngân ra. Rồi hai từ đứng kế bên nhau em cố gắng em ghép dính lại. I usually say hello, how are you? Where do you come from? What do you do? I usually find out what's important to them. What, so them, why they are there, hoặc là why they are there. I usually wait until, dấu nhấn vần cuối thường người ta sử dụng trong câu. Until then until, before, again, until they have asked me, a question, dừng, vậy lên dấu hỏi. Before, một là đi ngang qua luôn là before, hay là before I talk too much about myself. I usually wait until the person, có thể đạo có dấu là person I'm meeting offer me, nó có thể nhấn bằng cái cách đó là me a business card before I offer them mine, n chú ý n vô. So we'll exchange them at that point. Rồi em đọc lại nguyên đoạn này ha, đọc từ từ thôi. I usually say hello. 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 How are you? How are you? How are you? Where? Where do you come from? Rồi em nghe lại cái đoạn này đi từ từng câu ha. 1. Introductions. Track 9. What do you say when you meet a new business contact? Rồi chuẩn bị. I usually say hello. How are you? I usually say I usually say hello. hello. How are you? How are you? Where'd you come from? Where'd you come from? Where do you come from? Do you, mình đọc là trừ where'd you come from? Where do you come from? What do you do? What do you do? What do you do? What do you do? I usually find out what's important to them. I usually find out what's important to them. I usually find out what's important to them. Why they're there. Why they're there. Rồi, exactly luôn. Em đọc cái ngữ điệu y chang luôn. I usually wait until they've asked me a question before I talk too much about myself. I usually wait until they ask me a question before I talk too much about myself. Myself, hai cái này em phải đảo dấu nó. Nó gọi yếu. Myself là myself. Myself. When do you exchange business cards? I usually wait until the person I'm meeting offers me a business card before I offer them mine. So we'll exchange them at that point. I usually wait until the person I'm meeting offers me a Offer me business này, cái chỗ card. này em cảm thấy yếu á, thì em chỗ đó em dừng lại. Offer me a business card before I offer them mine. Before I offer them mine. So we exchange. so Even- we exchange Exchange them at that point. them at the point. Rồi, hai cái từ đứng kế bên nhau em cố gắng cho nó trái dấu. Kế bên nhau cho trái dấu. Khi mà em cũng thấy nó ngang ngang quá thì mình phải đảo dấu nó đi. So we nè, chỗ này nè em thấy nghe nó hụt hơi á. Hụt hơi với hụt kiểu như hụt hẫng tí xíu. Thì mình đảo dấu đi, so lên là số we. So we Thay vì đọc so we thành là số we. Exchange them đúng không?
Nếu mình đọc là change thì đâm mình xuống đầm. Exchange them at that point. Exchange them at that point. Send them at the point. Đó, cái ngữ điệu em sẽ tự động nó sẽ đi theo. Em đọc chữ at là at nè, at that point, that point, point đi xuống luôn, at that point, at that point, at that point. Đó, cái ngữ điệu nó sẽ có một số cái quy tắc đơn giản như vậy. In business, trong kinh doanh, trong họp hành đối tác á, when do you do? Khi nào thì bạn shake hands, khi nào thì bạn hôn, khi nào thì bạn bow, đây là cúi đầu, bow. Exchange business cards. Khi nào thì exchange business cards. Trong bài thì ông này khi nào exchange business cards đấy? Jeremy Keeley, when does Jeremy Keeley exchange business cards? Can you tell me? Mình trả lời là Jeremy Keeley exchanges business cards when the person he is meeting offer him a business card. Đó. And then thì mình trả lời bằng cái câu là cái người mà ông ta đang gặp á sẽ cho ông ta cái business card trước khi mà ông ta cho cái thẻ của ông ta. Đó. Thì em có thể nói là Jeremy Keeley exchanges thì em ask you đây, exchanges business cards when khi mà the person he is meeting offer him a business card. Rồi, say Jeremy Keeley Jeremy Keeley Jeremy Keeley exchange business cards when the person he is meeting offers him a business card. Okay, before he offers them his. Khi mà ông ta, trước khi ông ta offer them his, bow. Bow là là sự cúi đầu, cúi chào, sự cúi chào. Em thường thấy ai bow to other people? Em thường thấy người nước nào bow to other people? Người Nhật mình nói làm sao? Bow. Bao vào. Bao vào. Mình nói người Nhật làm người Nhật thường hay cúi đầu khi họ gặp đối tác. Mình nói làm sao? Japanese people often bow to others when they meet partners. It's business. Partners. Partners có hai nghĩa. Một là đối tác trong kinh doanh, hai cái nghĩa khác đó là vợ hoặc chồng. Rồi mình đọc câu này ha. Japanese có message. Japanese people often bow to others when they meet business partners. Japanese people often bow to others when they meet business partners. Rồi âm S em ok ha. Chúng ta đọc others có S ha. Others. Others cũng được. Others cũng được. Thì mà S vô others. Others. Ok. Rồi kiss hình như là người Pháp thường quên rồi. Shake hands thì chung ha, thường ta gặp thì trước khi mà bắt đầu cuộc họp, before they start the meeting, they often shake hands, hoặc là after the meeting, they also often shake hands. Sau khi meeting thì họ cũng shake hands, hoặc là khi họ chào hỏi. When greetings, chúng ta có từ chào hỏi đó, những cái từ mà này, greet là động từ, greet him, greet customers, chào khách hàng chẳng hạn. Customers, greet customers. I like to greet, tôi rất là thích cái việc đó chào khách hàng, chào người khác, chào hỏi, greet. Trong từ greetings là những cái lời chào hỏi.
Cái cụm greetings này á, người ta cũng dùng để chào luôn nha. The greeting này người ta cũng dùng để chào luôn. Em coi nè. Chào nha, kiểu vậy đó. Greetings. Đó. Bên đây chào bên kia. Ai đó vô. Ông này ông từ ngoài đi vô. Ông chào người khác. Greetings, people! Greetings! Thay vì nói hi, hello thì người ta vẫn có thể nói là greetings. Nói cái cụm đơn giản vậy thôi. Greetings là chào đấy. Greetings and salutations! Chào và chúc mừng. Right, continue. Chúng ta sẽ đọc bài đọc này ha. Read this article. Tên chúng ta đọc là article. Rồi, cái đọc thứ hai là article. Âm đờ, article. Article. This article. This article. This giá âm giờ nó qua. This article. This article. Read this article. Read this article. Then để lưỡi hàm răng. Then complete the chart below. Then complete the chart below. Sau đó hoàn thành cái chart ở dưới đây. Cái chart dưới đây yêu cầu đó là điền age, âm chờ có đuôi, job, nationality, family, interest, outside work. Angela Arons. Rồi. CEO là Chief Executive Officer. Is the person with most authority in the company. Là người có thẩm quyền nhiều nhất là một công ty. CEO là nó viết tắt của cái cụm đó là Chief. Thì giống là Chief. Cái này chúng ta đọc là âm chờ. Chief, âm y chính giữa. Chief Executive Officer. Ông CEO, quản lý của công ty đó, nhà điều hành. Rồi, chúng ta đọc thử xem nếu em không biết một cái cụm nào đó đọc như thế nào thì em có thể tra trên ngay chỗ. Đối với cái từ get yarn ở đây á, là tra trong phim. Còn khi mà tra những cái video mà nó có được người ta đọc những cái từ đó trong video clip của người ta thì có thể tra lên đây. Address. Không có hả? Hay là thiếu chữ rồi? E G T. Này chỉ có one out of four, là chỉ có 4 video có chứa từ này thôi. Burberry, bà này là Introduce everyone to Angela Arentz. Arentz. Nghe lại. Well, I just wanted to introduce everyone to Angela Arentz. Rồi, nhấn cái nút ở đây đó là tiếp tục nè. Or Angela Arentz of Burberry. Arentz. You think about the fact that Angela Arentz was this. Arentz, nhấn phần 2 rồi. Arentz. That we went to Johnny Ive and Angela Arentz at Apple. Arentz. General Arentz hay là General Arentz. Rồi, from small town to global leader. Rồi chúng ta cùng đọc ha. Leader. Global, âm O. Global leader. Global leader. Là lãnh đạo toàn cầu. Small town. Đúng rồi, n chúng ta đọc ra. Một cái thị trấn nhỏ, từ thị trấn nhỏ, nghĩa là xuất thân từ thị trấn nhỏ cho đến nhà lãnh đạo toàn cầu. Angela Arentz is the American CEO of Burberry. Angela Arentz. The American CEO of Burberry. If you go to Brookfield now, you'll see Burberry, you'll see
10 years, Burberry had kind of Or zipper. This coat has burr belly on the buttons. Turned inventory has made big news. Burberry famously Có hai cái đọc ha, một người ta có thể làm hay đọc thứ hai có người đọc làm e luôn. Burberry, Burberry. But Valentino or Riccardo, Burberry and Burberry hoặc Burberry. Next up on the list, we've got Burberry Touch. Burberry. The $2.2 billion. The 2.2 billion. Rồi, từ billion này có hai cái đọc, một là billion Billion. hoặc là billion, hai cái đọc. Nếu em ghép 3 vần thì nó sẽ là billion. Billion. Nhưng mà vào câu á, thường người ta đọc billion. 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 Among the 63 billion days, The Catholic Church pulled in $97 billion. Trong video clip này người ta đọc là billion. Vì lớp trước là đọc là billion. Number one, we get to start to work on the next 2 billion. Billion. it spends over $86 billion. Billion. Have been lifted out of extreme poverty. 1 billion. Billion. This is a man who made $160 billion. Billion. Million cũng vậy ha. Triệu cũng vậy. Million. Rồi em có thể đọc từ này ha. Million. If you're not one of 65 million Americans. Million. And that would translate into a million. Million. Đó, em có thể nghe cái ngữ điệu người ta chuyển rất là nhiều, không phải là bình thường là million đâu. Khi đôi lúc người ta đọc là million. Đó, cái kiểu mà trái dấu rất là nhiều. Baby's life. the bones of Dreadnoughtus lay underground for 77 million years. Billion. 2,2 cái công ty thời trang. Khi mà thấy cụm danh từ mình đi ngược ha, fashion company. The 2.2 billion dollars fashion company. The 2.2 billion dollar fashion company. Fashion. Burberry is one of the biggest. Burberry is one of the biggest. Luxury. Luxury. Này sờ sang song. Luxury. Off as a luxury card. It's or a luxury brand. It is a luxury, I will say. Luxury comes. I'd like them to. So now that some time's passed, I have the luxury of Things like medicine, luxury goods. Cho nên mình đọc âm chờ ha. Luxury. Hình như có hai cách đọc á, một là luxury hay là luxury. Cái này là luxury. Giống như anh mới vừa nói đó là luxury đó. luxury. Nhưng mà vào ở đây thì người ta đa số đọc âm giờ rồi. Any kind. This look no further than Four Seasons and luxury hotel. Đó, ông này thì ông đọc là luxury, âm giờ. Cái The sự upper xa xỉ. class live in luxury. Luxury. Video clip này là âm giờ. Hardware. Luxury mother. Luxury, anh này đọc là âm giờ. So there's a whole suite of products in the luxury. Luxury, câu này đọc là âm giờ. Tùy mình thôi. Từ điển là âm giờ, luxury. Cái nhãn hàng xa xỉ, nhãn hàng mà có tiếng đắt đỏ đó là luxury brands hoặc là brands đều được. Brands. Có S. In the world. Cái từ world nó sẽ gồm có ba phần, một là word, hai là rồ, ba là the world. In the world. The headquarters
The headquarters. Rồi quarters chữ T đứng giữa hai nguyên âm đó. Nó có một số cái quy tắc đó, em sẽ gặp đi gặp lại rất là nhiều. Nói âm rồi âm thờ biến thành âm đờ để mà đọc khi mà đứng giữa hai nguyên âm. Quarters, headquarters. Những cái trụ sở chính của this British company are in London. It has more than 270 stores in 80 countries. Cái headquarters của cái công ty Anh quốc này, công ty Anh này là ở London và nó có hơn 270 cửa hàng ở 80 quốc gia. Rồi cùng đọc ha. The headquarters of this British company are in London. The headquarters of this British company are in London. It has đúng không? Mình đọc là and it has more than 270 stores. 270 stores. Chữ 70 mình có thể là 70 được ha. Đối với số 30 nè, 40 nè, 70 nè, 80 nè, 90 em có thể đọc là đi. Rồi mình đọc 90 trước ha. 90 80 70 40 30. Right. Vậy thì 270 mình đọc là 270 stores. 270 stores. In 80 countries. In 80 countries. 50-year-old, 50 vẫn là T á, 50-year-old. Khi mà em lấy cái tuổi á, mà làm cái tính từ á, thì nó bỏ S đi. 50-year-old. Còn cái kia là 50 years old, cái này là 50 year old thôi. Nhớ cái quy tắc này. 50-year-old Aaron's is from a small town in Indiana. 50-year-old Aaron's cũng được. Aaron is from a small town in Indiana. Thường cái đuôi là Á N thường nhớ là chữ Á, Á N. She is married to Greg. Her high school sweetheart. Sweet xì đầu thôi. Sweet heart. Âm T có thể chặn lại, đúng rồi. Sweetheart. Em còn xì giữa. Sweetheart. Đúng rồi. Có thể bật ra hay là sweetheart cũng được, tùy mình. Người yêu thời trung học và phổ thông đó, high school đó. Thời trung học là tên là Greg và cô ta kết hôn với Greg. They have đúng không? Mình đọc là they have hoặc là they have đều được. They have a son 15 and two daughters 14 and 11. They have a son 15 and two daughters 14 and 11. Their son Jennings. MS vô ha. Dreams of. Đúng rồi, động từ lên cho sát. Dreams of being a rock star. Rồi, con trai của họ tên là Jennings ước mơ trở thành một cái ngôi sao nhạc rock. The children are at an American International School in London. Rồi mình đọc cái từ sau lên trước ha. School in London. American International. Rồi chữ national mình đọc nằm ná ha. Arena. Rồi âm T á, mình thường anh giọng Mỹ mình đọc âm đờ. Aden. Em giữ N đó đọc với chữ American. American. The children are at the. Rồi chỗ này hơi khó nói âm ha. The children are at an American International School in London. The children are at an American International School in London. Rồi khi chúng ta đọc chậm thì chúng ta không cần nói đâu ha. Nếu mà nào khó quá thì chúng ta không khỏi nói. Khỏi nói âm, khỏi dính lại từ với nhau.
Rồi những cái đứa trẻ thì nó đi học ở cái trường quốc tế Mỹ ở London. Aaron is always elegant. Aaron is always elegant. Most days she wears Burberry. Most days she wears Burberry. Từ most ở đây mình chú ý là mình đọc âm O ha. Most. Most Most days she wears Burberry. most days she wears Burberry. Usually something Usually something from its from its Blossom range. blossom range. Đúng là range cái âm đuôi âm chờ. Đó thì mình sẽ đọc là âm chờ, đúng rồi. Blossom. Blossom. Đây không có trong từ điển luôn. Rồi, she usually gets up She usually gets up around 4:30. around 4:30. Around ở ngoài mình đọc là around thôi, và câu mình không là around. For mình thường từ số 1 đến số 10 mình lên dấu sắc. Around 4:30. Around 4:30. I need a quiet time I need a quiet time in the morning to answer emails. in the morning to answer email. And answer cũng được, answer cũng được, anh Mỹ thôi. Anh là answers, anh Mỹ là answers, emails. She explains. She explains. She nữa là she thì sẽ dễ nghe hơn. I need a quiet time in the morning to answer emails. She explains. On days. On days. Hoặc là on days cũng được. On days. On days. When Aaron is in London. When Aaron is in London. Vào ban ngày. Khi mà Aaron ở London, she often has back-to-back meetings. She often has back-to-back meetings. Meetings, same as your meetings. Meetings. Rồi back to back có nghĩa là liên tục ha. Lưng đối lưng có nghĩa là cái này nó liên tục, cái kia là back to back. For 10 hours. For 10 hours. Suốt 10 tiếng đồng hồ. She keeps going by drinking six. She keeps going by drinking six. Diet cold, âm O, cold. Diet cold. Sau đó âm xị, colds. Colds. A day. A day. She keeps going by drinking. Going có nghĩa là cô ta phải tiếp tục cái việc này là chống cự á. She keeps going by drinking six diet cokes a day. She keeps going by the drinking six diet coke a day. She travels on business one week a month. She travels on business. She travels on business. Là đi công tác đó. Travels là du lịch. Travel có hai nghĩa, một đó là đi lại bình thường, cái chuyện đi lại bình thường. Nghĩa thứ hai là du lịch. On business, vậy thì nguyên cụm này chắc chắn đó là đi công tác rồi. One week a month. One week a month. Week a month. Week a month. Week đó, week a month. Week a month. Khi mà em nói thì những cái âm gió thì nó sẽ biến về âm bỏ phần gió đi. Week, âm ca, có âm khạc đúng không? Thì ta sẽ biến về âm là âm cờ. Week a month. Week a month. But tries to get home. But tries to get home. But không có âm xị ha. But tries to get home. But tries to get home. Nhưng mà cũng cố gắng về nhà for weekends. For weekend. Chỗ này chúng ta không đọc weekend ha, weekend âm e luôn, weekends. For weekend. Rồi chỗ này cô ta cố gắng về nhà vào cuối tuần. Family is important for Aaron's. Family is important for Aaron's. Từ này family cũng được, family cũng được. Important, em có thể trong câu em nghe là important đó, important. Important. Thôi đúng rồi, important. Dùng Mỹ người ta đọc như vậy, important. Right, but, very important but. Đó, em nghe đôi lúc nghe không được, không ra đó. I love Christmas Carol. And that's
incredibly important to everyone in this room. Important. So, here is the most important color and understand them. And so just that by itself in theater is so important. Suddenly gray starts to fade away in what's important. Rồi, say important. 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 Gia đình thì quan trọng đối với Aaron. I'm at work or with my family. I'm at work or with my family. I don't have time for other things. I don't have time for other things. Tôi làm việc hoặc là ở cùng với gia đình chứ tôi không có thời gian làm việc khác. When she is not working. When she is not working. She likes to eat. She likes to eat. A take-away pizza. A take-away pizza. Đúng rồi. Chỗ này chúng ta đọc là pit. Chúng ta có âm tợ giữa pit rồi sờ. Pizza. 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 Chỗ này là muốn hỏi là ăn pizza không? Pizza. Pizza. Hỏi bằng cái cách đó là lên dòng cuối câu đảo dấu lại pizza. Pizza. Anh này trả lời là xác nhận là có ăn, xuống dòng cuối câu pizza. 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 Đó, khi mà em muốn hỏi thì em lên dòng cuối câu. Mặc dù là chỉ có một cái danh từ thôi, người ta đó vẫn thành câu hỏi được ha. Ví dụ by bus chẳng hạn như là đi bằng xe buýt chẳng hạn. By bus. By bus. By bus. Bus là by bus. Đi xe buýt hả? Thì người ta trả lời là yes, by bus. By bus. By bus. Take away pizza with her children or play basketball with them. Rồi, one more time. She likes to eat a takeaway pizza with her children. She likes to eat a takeaway pizza with her children. Or play, có thể là play, động từ đó là play. Play basketball with them. Or play basketball with them. Hoặc là chơi bóng rổ với chúng. Aaron and the family go back to Indiana for holidays 7 times a year. Aaron and the family go back to Indiana for holidays several times a year. Rồi, gia đình và Aaron trở về Indiana for holidays để mà có những cái kỳ nghỉ vài lần một năm, several times a year. We want our children. Thường có âm thi em sẽ chặn lại và nó sẽ đưa lên thường tên số sắc. Với lại từ want nó lại là động từ nữa và thì nhấn lên đó. We want our children to stay in contact with their cousins. We want our children to stay in contact with their cousins. She says. Chữ says này á mình đọc là says, bỏ âm y đi, chúng ta là says thôi. Says who, cho nên says who, says him, says Costello. Says who? Says him, says Costello. Says. Dana says. Says rồi thôi, Dana says. Rồi, chúng tôi muốn những cái đứa con của chúng tôi giữ liên lạc, contact. Thì này chúng ta là contact. Danh từ cũng là contact. Động từ cũng có thể là contact hoặc là contact. Contact là động từ ha. Còn danh từ là contact with their cousins. Cousins là anh em họ. Anh em chính, anh em ruột thì chỉ có brother thôi và sister thôi. Younger sister, younger elder sister.
và brother, younger brother và elder brother. Còn anh em họ, có nghĩa là con của dì, con của chú, cô của dượng, của bác á, thì mình gọi là cousins hết ha. Mình không gọi là brother. Rồi, so what's her job? What's her job? What is the job of Angela Ahrens? She is the American CEO of Burberry. Burberry. And what's her nationality? What is her nationality? American. American. So you can say her nationality is American. Her nationality. Her nationality is American. Is American. Let's talk about her family. Who is he married to, and how many children does she have? Who is she married to? She is married to. She is married to the wife. And how many children does she have? 3 or 2? Three. Who are they? They have a son. They are. They are. Nếu mà hỏi who are they thì mình nói là they are a son and two daughters. How old are they? A son is? The son is 15 and two daughters 14 and 14 and 11. 11. Interests outside of work. What does she like to do? Cô ta thích cái gì đây? What does she like to do? Let's talk about this one. She usually gets up about 4:30. I need a quiet time in the morning to answer emails, she explains. On days when Ahrens is in London, she often has back-to-back meetings for 10 hours. She keeps going by drinking 6 Diet Cokes a day. She travels on business 1 week a month, but tries to get home for weekends. So, interest outside of work. I think outside of work nè, khi cô ta không làm việc nè. Interest bằng với từ like. Cô ta thích ăn một cái takeaway pizza with her children or play basketball with them. Rồi, mình có thể trả lời câu này. She likes to eat a takeaway pizza with her children or play basketball with them. Cho cái interest outside of work, mình có thể thêm cái cụm là for interest outside of work. For interest outside of work. Outside of cũng được, outside work cũng được, outside work. Outside work. Rồi em tự làm phần B nhé. Để anh in lại cái phần này rồi em gửi cho em cái file để em tích vô đó luôn. Rồi lại cái hướng dẫn làm bài tập cho em. Ok nha, hôm nay tới đây nha. Hôm sau thứ ba gặp lại. Rồi bye bye em. Rồi, have a nice weekend.